nó không có té các bạn đó, nó sụt xịt nè, là dây cáp này mình bắt đúng. Và cả cái chi tiết nhỏ bên đây là cái cọng cao su nè, nhiều khi cái xe ga nó các bạn cái khóa thắng này nè, các bạn coi là các bạn có miếng cao su này hay không nha, đó đọc vậy đó. Bởi vậy cho nên là nhiều khi ráp hết dàn áo vô thì mình nói ô trời ơi, xe ga này có gì đâu mà dọn 4 mấy triệu, tao dọn cao lắm 7-8 triệu. Đúng, trên thị trường đang rất là nhiều người đang dọn một chiếc xe ga là 7-8 triệu, là ở cái cạnh nào là. Rồi chào 500 anh em YouTube, rất vui gặp lại 500 anh em YouTube trong chuyên mục là dọn AB Thái 110 màu cam đen. Cam đây là cam nhám. Rồi thì bây giờ cái màu này là cái màu mà hồi xưa mà rất là gây sóng gió khi mà điên đảo mà với Mercedes nè, cái màu rất là tươi tắn và đẹp. Thì bây giờ phiên bản này nó hơi sai chút, là cái màu cam nhám thì nó thành cam bóng mất rồi. Thì mình vẫn sơn là cam nhám đó, nhưng mà chủ xe yêu cầu là dán keo. Thì khi mình dán keo thì nó sẽ thành màu bóng đó, nhưng mà nó sẽ bảo vệ được màu sơn. Và cái nhược điểm của dán keo là bắt buộc luôn là trong vòng 1 năm các bạn phải định kỳ nhớ thường xuyên là đi dán keo lại là 1 đến 2 lần trong 1 năm. Chứ các bạn đỡ 3 năm đến 4 năm là keo đó nó sẽ chết và các bạn không thể nào mà gỡ ra và dán lại được. Đó. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành vô mình review cho các bạn xem về một cái xe AB Thái cam nhám 110. Thì đầu tiên cái xe này á, trước khi mà mình giao cho các bạn á, thì là mình sẽ sử dụng là đi lại hàng ngày trước khi mà giao cho tới tay khách hàng. Đó. Thì cái máy của xe này ở đây rất là êm. Rồi thì bây giờ khi mà cái điểm đầu tiên mà do mình nghĩ thôi nha, do mình nghĩ là khi mà dọn một cái xe ga là cái gì và FI nữa, cái mình nghĩ đầu tiên khi mà ráp lên dọn một cái xe ga trước khi ráp hết dàn áo là cái điểm khó ở đây là sẽ là về phần xăng. Đầu tiên là hệ thống phun FI, cái thứ hai nữa là về hệ thống phun xăng. Đó là những cái khó khăn nhất mà nó nằm bên trong mà các bạn không thể nào xử lý được. Đối với một cái chiếc xe ga khi mà các bạn đã ráp hết hoàn thiện 100% vậy thì cái việc á mà các bạn xử lý và cái việc bơm xăng FI nó sẽ rất là khó cho các bạn. Đó. Thì ví dụ như là khi mà các bạn ráp hết vậy rồi thì ví dụ như là khi các bạn đổ đầy xăng nó bị chảy ra ngoài. Rồi khi các bạn mà chạy mà cái xe hết xăng luôn thì cái xăng nó có báo chính xác cho các bạn không? Đó là một cái vấn đề quan trọng. Thì các bạn phải test nó rất là kỹ, phải đổ đầy bình xăng hoặc là hết xăng thì các bạn mới test được cái vấn đề đó. Là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là khi mà một cái xe FI nó có hiện tượng lỗi FI xảy ra thì cái hệ thống phun xăng nè, kêu là cái họng xăng của mình á, nó có hoạt động tốt hay không, mà mình có biết vệ sinh lại nó hay không. Đó là những vấn đề trước khi mà các bạn dựng lên một cái chiếc xe, hoặc là trước khi các bạn ráp hết dàn áo các bạn phải lưu ý về điều đó. Rồi ở đây thì bây giờ là mình sẽ tiến hành vô mình review chính xác luôn là từng con ốc cho các bạn coi. Thì bây giờ là về phần thôi mình ở sau mình quay tới trước đi. Rồi thì ở đây cái điểm đặc biệt của xe AB này á nha, các bạn nếu mà các bạn chịu khó để ý á thì nó sẽ có 4 con ốc mà nó rất là khó chịu. Đây 1, 2, 3, 4. 4 con ốc này đúng dinh hãng luôn là nó xi bóng và nó cực kỳ đẹp. Thì camera có thể ly sát vô để mà mọi người thấy 4 ốc này nó xi bóng. Đó. 4 ốc này, rồi lấy nét ốc này nữa em, ốc ở trên đây nè. Đó. Rồi em để chậm lại 1 giây cho người ta thấy, để chậm lại em đứng lại một cái. Em đứng cái tay em lại một cái rồi. Đó, thì là 4 ốc đây thì là trong hãng luôn là nó đã xi bóng. Và về phần chấm sơn thì ở xe này chủ xe yêu cầu là chỉ chấm sơn bên trong, bên ngoài không chấm sơn. Thì khi mà mình sử dụng lại trên cái xe này, mình sử dụng lại là một cặp phuộc sao ISS của chủ xe và một cái cổ bô titan của chủ xe, thì người ta sẽ yêu cầu mình giữ lại cho người ta. Thì khi một cái xe trước khi mà ráp lên thì mình sẽ tôn trọng ý kiến của cái người dọn. Thì người ta yêu cầu mình cái gì thì cái này là góp ý giữa đôi bên, là các bạn phải cho mình một cái ý kiến là khi mà anh Tây dựng lên cái xe cho em muốn là cái phuộc sao anh Tây giữ lại. Tại vì phuộc sao này còn mới nha, chứ cũ bắt mình giữ lại mình cũng không giữ. Em muốn đi lại cái phuộc sao, hoặc là em giữ lại cổ bô của em, hoặc là cái ngoại hình của em là anh Tây trả về dinh hết 100% cho em, hay như thế nào đó. Bởi vì ví dụ như các bạn có thể qua đây, xe này cũ là chủ xe đi full ốc titan. Đó, thì tất cả những cái bộ phận bên đây nè đều là ốc titan hết. Bây giờ chủ xe yêu cầu là anh Tây di lại dinh cho em. Đó, thì tất cả ốc titan bỏ bịch cột lại trả cho chủ xe. Rồi còn những ốc dinh này mình sẽ dê về lại hết ốc dinh, bởi vì cái việc mà các bạn siết ốc dinh á, nó sẽ đảm bảo kỹ được cho các bạn là mình siết cái này nó sẽ có cái độ ăn hít giữa những cái mặt nhôm, bởi vì bước răng của ốc titan nó không có chuẩn bằng ốc dinh được.
là cái thứ nhất. Và các bạn khi mà các bạn coi nè, các bạn coi ở này, khi mà dọn một cái xe á, đó tới cái này chi tiết này nó còn mới nè, đó nó còn mới và nó sáng được, đó thấy chưa, đó từng cái này mình đều gỡ ra mình xi luôn. Nói chung là mới toàn bộ 100% về một cái chiếc xe ga. Đó đây cho các bạn coi là toàn bộ này từ cái bát xả nhớt ở trong lốc nồi, xả nước, xả cặn đồ trong lốc nồi đều sạch sẽ mới. Bát viền ở dưới đây và camera lăn lơ bò lết ở dưới đây luôn để mọi người thấy là được từng cái chi tiết ở dưới đây. Đó nó đều mới sạch sẽ hết từng con ốc. Đó rồi từng miếng ron. Rồi tiếp đến là bắt đầu ở trên đây. Ở trên đây về phần ron, về phần giáp mí đồ á, thì mọi thứ nó sẽ ok sạch sẽ hết. Đó thì bây giờ là nhìn cái xe này nó cũng rất là ngầu đúng không các bạn. Xe AB này là huyền thoại một thời mà kêu là đỉnh và cực kỳ mắc đó, giá trị lắm. Rồi thì bây giờ bắt đầu tiếp, mình sẽ camera đi qua lại bên đó đi. Mình sẽ ly theo camera. Rồi tiếp đến là về phần là cùm dầu tay thắng trên. Cùm dầu tay thắng trên thì cái xe AB này lồi ra nè, nó lồi cùm dầu ra nè. Đó cho nên là khi mà mình thay á, mình muốn mà bóp thắng nhẹ, dịu và an toàn, mình nên thay nguyên cụm ben dầu mới, dây dầu mới và con heo dầu mới. Tại sao lại như vậy? Bởi vì ở trong đây nè các bạn đi lâu á, Ford nở cùm dầu, ti dầu, ruột ở trong nó sẽ nở hết và rất là dơ, có nhiều cái là nó mục nát luôn, các bạn không thể nào mà phục hồi lại được hoặc là tái chế lại được. Cho nên là mình thay một cái cùm dầu mới nó sẽ an toàn hơn. Và tay thắng của AB Thái thì là nó màu đen. Đó và nguyên cái cụm dây cáp nối tay thắng trong đây là mình đã thay hết, xử lý, cho nên việc bóp thắng nó sẽ rất là an toàn. Đó rồi phần đầu đèn rất là ngầu. Tiếp đó là mình sẽ cho các bạn coi là chó đèn xanh limited. Đó xanh limited là sao, là cái màu này. Cái màu này kêu là cánh chim đại bàng mệt không ngừng nghỉ nè. Các bạn thấy là nó sáng xanh mà nó bóng mà nó rất là ngầu không. Và cái mặt nạ đại bàng này là mình giữ lại cho chủ xe, mình không thay, mình chỉ đánh bóng lại. Và chó đèn trước chó đèn sau này cũng vậy, mình đánh bóng lại, mình không thay. Tiếp đến nữa là mình sẽ giới thiệu cho các bạn về phần là dĩ thắng trước và bố thắng trước. Thì về phần dĩ thắng trước và bố thắng trước ở đây mình cũng thay full mới để cho nó phù hợp. Dĩ thắng, bố thắng thì mình thay, nhưng mà heo dầu này là mình sơn lại và mình vệ sinh lại. Đó từ dây dầu, bát dây dầu, chữ nghĩa rồi các bạn có thể thấy là những cái chữ trắng này nè, camera lia lại đây. Đó những cái chữ trắng này nó đều sắc nét. Nếu mà các bạn xi lại sợi dây này thì cái chữ này sẽ không bao giờ mà đẹp được như vậy, nó sẽ không có độ sắc sảo của cái chi tiết. Tiếp đến cặp vỏ ở đây mình sử dụng cho xe này là cặp vỏ Dunlop. Cái này không phải Dunlop T900 nè, cái này là Dunlop dành cho dòng xe ga, nó ghi là D115 nè. Thì cặp vỏ này theo mình đi rất là ok và rất là bám đường. Rồi về phần mà những cái chi tiết nhỏ đây, các bạn có thể camera đứng đây chiếu vô, các bạn có thể thấy là được là ở đây là mình sử dụng là full một cái đồng hồ cũ mà mình phục hồi lại như mới để đỡ tốn tiền chủ xe. Và nhìn nó vẫn như là một cái đồng hồ mới 100% vậy các bạn, kim mới, số km là mình trả giờ không. Đó mở lên luôn hả? Rồi mở lên luôn. Rồi đó dạng nè, rồi đá xi nhan nè. Đó đó đá xi nhan. Đó pha cốt rồi, có đủ hết, đầy đủ chức năng. Đó đèn pha nè. Rồi cái hình chữ Honda trong đây các bạn cũng thấy nó mới và đẹp đẽ nữa. Tiếp đến đó là về phần cái gì? Về phần ổ khóa. Ổ khóa của một cái xe AB á, anh em dọn xe á thì ít ai thay cái ổ khóa này, nhưng mà thay cái ổ khóa này luôn. Bởi vì mọi người đem đi vẽ cái mặt chữ này lại, mình không chọn vẽ mặt chữ này lại mà mình sẽ thay một ổ khóa mới thì nó mới sắc sảo và mới đẹp cỡ này được. Và ở trong đây nè nó sẽ có là những viên bi, nó mới đảm bảo được là cái xe mình khi mà dọn lại nó an toàn và dặn mở lên là dứt khoát, nó không bị chạm điện khóa. Ổ khóa cực kỳ dễ bị chạm điện, kêu là điện nguồn cấp cho nguyên xe đó các bạn, rất là dễ chạm. Với xe AB Thái ở đây thì nó sẽ có 3 cái tem thông số giống vậy. Đó nó sẽ có 3 cái tem thông số giống vậy. Đó rồi nó sẽ có một cái tem thông số bên đây. Ví dụ như là những cái tem thông số này mà mình đáp sai ở đâu á, dán sai ở đâu, anh em chỉ và anh em góp ý cho mình nha, để mà mình cho ra những cái sản phẩm hay hơn để phục vụ anh em. Tiếp đến đó là về phần chống đứng và cái gác máy này.
anh em nên nhớ nha, những cái chống đứng này nè, và cái này kêu là cái cốt xỏ máy nè, cốt treo máy nè, thì cái cốt treo máy này của anh em á cực kỳ dễ bị là hiện tượng là khi anh em mà đá cái chống này lên, anh em chạy, khi anh em đá chống này lên nè, em chạy, anh em chạy mà tầm cỡ 10, 20, 30 rất dễ re cái xe. Cái đó là do anh em thiết kế chưa đúng cho cái xe AB. Thì mình sẽ thiết kế thêm một con tán nữa, mà xe AB nào mà mình dọn á, mình đều làm. Đó là bên đây mình sẽ quay cho mọi người coi, mình thiết kế thêm một cái nữa, kêu Việt Nam mình thích chế mà, nhưng mà chế hiệu quả và hay các bạn, đơn giản nữa. Đây, đó, mình gài phèo lại để cho nó đi nó an toàn được hơn. Rồi đó, đó là kêu là đảm bảo độ ổn định cao. Rồi tiếp đó ở đây á, là nguyên cụm giải nhiệt. Cụm giải nhiệt là sao? Là nói ngắn gọn theo ngôn ngữ Việt Nam là két nước mới. Mình sẽ thay full một cái két nước mới, có nắp két nước, miếng nhựa két nước đồ, bởi vì két nước này lâu nó sẽ nghẹt két nước, nó dẫn đến là xe các bạn nóng máy, giải nhiệt không tốt. Thì khi mà mình dọn một cái xe, mình nên thay một cái két nước mới để cho cái xe của mình nó đảm bảo được là cái nhiệt độ ổn định của một cái xe giải nhiệt bằng nước là nó tầm ở từ 78 cho tới 85 độ C. Đó là cái đó tôi tự nói luôn á, chứ không ai nói hết đó. Về cái cặp két chân này á, thì là mình giữ lại, mình rửa sạch sẽ lại cho người ta, mình thay cao su này mới. Và khi mà một cái xe ga ráp vô hết toàn bộ hoàn thiện 100% á, thì ít có cái để review cho các bạn lắm. Chỉ có giờ màu sắc, đường nét rồi thôi. Nhưng mà ví dụ ráp xe ga có cần xử lý nó để cho nó ôm và nó sát hay không, thì mình sẽ xin phép giới thiệu cho các bạn. Là bạn có thể thấy bên đây nè, mình sửa lại là rất là ôm. Đó, thì cái dàn áo mà ở trên xe này là 50% là dàn áo theo xe, và 50% là mình mua mới. Ví dụ như là mình mua mới là hai sừng trâu nè, hai cái ốp hai bên nè, và một cặp cốp ở sau đây, bởi vì nó gãy bát rất là nhiều thì mình mua mới lại, bởi vì cái xe này á, khi mà gỡ ra rất là dễ gãy bát. Xe này em dọn tổng chi phí của em dọn là 44 triệu gì cho full một cái xe, là tháo ra hết toàn bộ và thay mới hết toàn bộ. Thì em giữ lại được là thùng xăng, phuộc sau, kẻ bô, chó đèn trước, chó đèn sau. Em sẽ có tiếp một clip về một cái xe AB Thái 110 bình xăng con màu đỏ đen cho các bạn coi, cũng sẽ rất là hay, và cũng dọn full chi tiết và nhiều hơn xe này nữa. Xe đó chắc chắn sẽ cao tiền hơn xe này. Nãy giờ các bạn thấy em review á, mà các bạn có thấy cái gì đó nó sai không? Thì camera hơi trùng đầu gối mình xuống một chút, anh sẽ dựng này lên cho camera chiếu cái góc này mọi người thấy nè. Cái yên của AB này á, các bạn có thể thấy là nó hơi bự không? Nó hơi nhô một chút không? Đó, đúng là cái yên zin hồi xưa nó như vậy á. Cái này là chắc chắn 100% luôn. Yên zin hồi xưa khi mới đọc thùng nó hơi nhô vậy đó các bạn. Rồi sau mình đi lâu á thì bắt đầu nó xẹp xuống, nhưng mà AB Việt Nam là nó xẹp nha. Cái màu AB Thái này kêu là yên hai da là sao? Ở bên đây á, là đen nhám, ở trên đây là màu xám đậm. Kêu là hai da là vậy, là yên hai màu sắc khác nhau. Đó, thì mình mới kêu nó là một cái yên hai da. Thì khi mà dọn xe AB này á, thì cái quan trọng nhất á, và sợ nhất là về phần máy. Bởi vì nếu mà phần máy không ổn định á, có bất cứ trục trặc gì sẽ kéo nguyên phần máy ra, thì ốc át tất cả mọi thứ, nó sẽ xấu đồ của người ta rất là nhiều. Cho nên là phần máy phải kiểm tra thiệt kỹ và lựa những cái phụ tùng tốt nhất. Như mọi người đã thấy, em đáp cái xe AB này phụ tùng mà full phụ tùng phần máy em mua rất là nhiều cho một cái xe AB này. Phụ tùng và phần máy, tất cả những cái phụ tùng em lựa đó, ngay cả những cái phốt bơm nước là những cái chi tiết quan trọng nhất, em đều mua phụ tùng zin chính hãng hết. Và về phần bên ngoài, bắt buộc nó sẽ có những điểm mà anh em dọn sao mà nhìn để mà người ta hiểu được đây là một cái xe đúng AB Thái chứ không phải là xe AB Việt Nam giật lên. Đó, nó sẽ khác toàn bộ từ cái ở trong đây là cái hộp đựng bình ắc quy rồi, nó là một cái hộp zin chứ không phải là hộp chế. Cái xe này á, anh em lưu ý là khi anh em mà muốn dọn cái xe AB mà màu này thì anh em nên chọn kiếm được bộ tem trước. Có được bộ tem thì anh em mới bắt đầu dọn được cái xe.
Bởi vì bộ tem AB này là đang rớt vô là bắt đầu mua không có, rất là khó khăn. Cho nên mọi người phải, trước khi dọn một cái xe thì cái vấn đề mà đơn giản nhất và lại quan trọng nhất mà mọi người không chú ý là bộ tem và màu sắc của nó. Các bạn phải mua được bộ tem trước khi các bạn quyết định là dọn cái xe nha. Chứ khi mà các bạn dọn cái xe xong, tại vì hồi năm trước mình cũng bị rất là nhiều trường hợp là mình nghĩ tại thời điểm đó là bộ tem đó mình mua là nó sẽ có, và nó rất là đơn giản. Ví dụ như xe AB này là một trong những cái xe là không phải là một cái xe cổ, thì mình cứ nghĩ là mình mua sẽ có nó, nhưng mà không phải. Mua là bắt đầu đã hết tem này rồi và rất khó mua. Đó, mỗi cái xe nó sẽ có mỗi cái khó khăn riêng mà mình không suy nghĩ được. Thì tại sao mọi người ta thích đi cái xe AB này? Đầu tiên á, là so trong dòng xe ga thì xe AB này là kiểu dáng nó sẽ thon gọn, nó thon gọn hơn những cái xe AB đời mới bây giờ. Cái thứ hai nữa là thùng đựng đồ của nó vẫn rất là lớn. Đó, ví dụ thùng đựng đồ của nó đây lớn để mà chi, để mà mình có thể bỏ được nhiều đồ. Đó, thì thùng đựng đồ này rất là lớn ha, nên là mình thoải mái mà bỏ đồ. Và cái thùng đựng đồ này mình cũng thay mới, cánh chim đại bàng này á rất là khó mua nha. Sau này thì mình có đặt được vài miếng, anh em nào mà bị mất hoặc là gãy miếng này thì có thể liên hệ mình. Rồi ở đây là cái yên này thì là cái yên cũ của chủ xe, mình giữ lại và mình lợp, mình tận dụng lại cho người ta. Đó, và ngồi thực sự rất là êm đít. Cái mút này nó sẽ khó bị xẹp hơn là cái mút zin ở trên xe của các bạn. Thì chủ xe giao xe, một cái xe AB em dọn sẽ mất bao nhiêu lâu? Thì em khai trương là bữa mùng 8 Tết, tới bây giờ là ngày 14 tháng 5 2021 thì em chính thức là em giao cái xe này. Đó, thì khoảng tầm 4 tháng, cho cái xe này thì em dọn xong hết full toàn bộ một cái xe, và em rã ra full hết 100 chi tiết, là em rã hết 100 chi tiết. Em không chừa lại bất cứ chi tiết nào hết mà em không gỡ ra em xử lý. Những cái bộ phận nào mà em xài lại cũ em đều khắc phục và làm mới lại cho người ta. Những bộ phận nào em mua mới thì phải chỉnh chu nó cho nó ôm nhất và nó sát nhất. Đó là một cái mà kêu là dọn xe chứ không phải là sửa xe. Thì bây giờ là mình xin lỗi anh em chút, mình cho camera nó đi ngược qua đây một chút đi để mà cho nó mát chút. Bởi vì hiện tại em đang quay là đang 12 giờ trưa, đúng 12 giờ trưa luôn. Sài Gòn đang vô mùa nắng, rất là nắng, thì cho camera nó mát bớt chút tội nó. Thì camera đứng góc đó quay qua đây, đổi ngược lại em ra nơi nắng em đứng cho. Đó, thì mọi người có thể coi cái hướng mà ngược sáng chút, thông cảm ha. Thì bây giờ cái xe này phuộc sau của nó đang đi phuộc đế thì chắc chắn nó đang rất là ngon, ổn định. Thì phuộc trước của nó mình sẽ làm lại cổ phuộc chắn 3. Và khi mà một cái xe ga các bạn bỏ dọn, các bạn nên nhớ những cái xe nào đi vành đúc kêu là bánh mâm đó, thì là vành đúc trước và vành đúc sau, bánh mâm trước bánh mâm sau, các bạn nên nhớ trước khi dọn các bạn nên bỏ cái xe đi cân mâm lại một cái đi. Các bạn đi cân mâm lại để khi mà bắt đầu sau này lúc mà mình sơn lên xong vậy nè, mình chạy cái xe, chủ xe mình giao cho người ta ngồi lên xe, người ta chạy 80, 90, 100 á, thì cái dàn xe của người ta nó đầm, nó không có bị đâm qua bên này, đâm qua bên kia. Đó là như vậy. Chứ còn khi mà các bạn dọn một cái xe mà các bạn không đem đi cân mâm lại, và nhớ đóng tăng bu bánh sau nha. Xe ga này các bạn vẫn đóng tăng bu bánh sau bình thường. Ở trước xài tăng dĩ thì mình không có đóng tăng bu, nhưng mà bánh sau các bạn bắt buộc phải đem đi đóng tăng bu lại thì các bạn mới có được cái độ bóp thắng ngon lành. Đó, và cái xe này cảm giác rất rõ ràng là mình bóp bên phải, bóp bên trái bên phải sẽ sụp xịt, mà mình bóp bên phải bên trái cũng sụp xịt luôn. Camera thở tới đây nè, nó nhúc nè, là mình bắt đúng sợi dây cáp. Kêu là dây cáp kéo phụ, là khi mình bóp thắng bên này là hai bên nó đi cùng luôn, để mà nó đảm bảo là các bạn khi mà bóp thắng nó không có té các bạn đó, nó sụp xịt nè, là dây cáp này mình bắt đúng. Và cả cái chi tiết nhỏ bên đây là cái cọng cao su nè. Nhiều khi cái xe ga nó các bạn cái khóa thắng này nè, các bạn coi là các bạn có miếng cao su này hay không nha. Đó, đọc vậy đó. Bởi vậy cho nên là nhiều khi ráp hết dàn áo vô thì mình nói ô trời ơi, xe ga này có gì đâu mà dọn 4 mấy triệu, tao dọn cao lắm 7-8 triệu. Đúng, trên thị trường đang rất là nhiều người đang dọn một chiếc xe ga là 7-8 triệu. Là ở cái cạnh nào là người ta chỉ sơn dàn áo và xây ốc lại thôi. Còn tất cả mọi dòng xe em đang làm là em không có làm như vậy. Em làm là em dọn full hết, em xử lý sườn, em xử lý đồng, em làm đồng rồi lại, em xây ốc, em mua ốc mới, em thay tất cả những chi tiết nào mà em có thể thay được. Em trả nó về lại đúng zin như ban đầu của nó, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là chắc chắn sẽ ngon hơn một cái xe zin hãng, là cái thứ hai. Và cái thứ ba nữa là các bạn sẽ chủ động được hình dáng, màu sắc và cái thiết kế của nó, và vẫn đảm bảo an toàn hết zin 100% mà không thay đổi gì. Và cái nồi, nhất là cái nồi xe ga,
Các bạn làm thì khi mà mình dọn lại thì cái nồi các bạn sẽ chạy rất là vừa ý, không có bị là rung nồi, lì nồi, yếu nồi. Và cái tay ga, xe ga quan trọng nhất là cái tay ga. Khi mà các bạn dặn ga thì các bạn phải cảm nhận được cái độ nhẹ của nó. Đó, thì nó phải nhẹ thì các bạn mới thấy cái xe mình nó lanh được. Có rất nhiều bạn đang bị cái trường hợp là khi mà dọn cái xe xong cái tay ga của các bạn nó không nhẹ, do các bạn không chịu thay cái sợi dây ga. Dây ga dây thắng hôm nay lấy gì bóp thắng nó nhẹ, lấy gì dặn ống ga nó nhẹ, và cái hồng xăng không chịu làm thì sao mà cái tay ga nó nhẹ được. Phải làm hồng xăng lại, hồng xăng liên quan tới dây ga. Đó là những cái mà khi mà mình dọn một cái dòng xe mình sẽ hiểu về nó. Và đồng hồ km, dây km là hoạt động tốt khi các bạn lên tua cao thì cái kim nó không có bị nhảy rồi nữa. Nó nhiều chi tiết để mà nó giúp các bạn hoàn thiện một cái xe lắm. Thì bây giờ cảm ơn 500 anh em YouTube. Thì bây giờ trưa rồi mình sẽ về mình ăn cơm. Chúc 500 anh em YouTube có một buổi tối xem kênh của anh Tây con Niễn thiệt hay, thiệt nhiều cái để mà trao đổi. Không những là em sẽ dọn xe số mà em sẽ dọn xe ga, xe đồ, tất cả mọi thứ cho mọi người. Còn ví dụ anh em nào mà hỏi em có dọn xe này hay kia hay không thì anh em phải hiểu được là cái xe này xe kia của anh em á nó mắc tiền hoặc là phụ tùng nó cao tiền hay không, rồi bắt đầu anh em mới hỏi em dọn. Ví dụ như là một cái xe SH đi, khi mà một cái xe SH dọn á, cũng nhiều người dọn lắm mà anh em hỏi dọn xe SH tôi dọn có 10 mấy 20 mấy triệu rồi. Dạ thì đúng là thị trường cũng có dọn vậy mà em dọn vậy không được. Em dọn xe SH không có dọn giá đó được. Và nên em mới nói là em không dọn chừng nào anh em hiểu đồ của anh em mua mắc tới cỡ nào thì anh em mới kêu em dọn. Ví dụ đúng một cặp mặt nhôm nồi SH Ý hoặc là Basic á, các bạn mua đúng một cặp mặt nhôm nồi zin chính hãng Made in Japan hoặc là Italia, bạn sẽ biết là nó mắc như thế nào, rồi các bạn coi em là nó đúng hay nó sai. Những cái chi tiết trên xe này cũng vậy, nếu mà mua đúng phụ tùng đi sẽ biết nó mắc như thế nào. Cái két nước á, mua đúng cái két nước chính hãng đi, coi thử nó bao nhiêu tiền. Chào mọi người.